Thảo Điền vừa lọt top 16 khu phố thú vị nhất thế giới. Thì hôm nay mình sẽ đi tham quan một... đi đâu đây? Đi chơi. I just wanna go out and walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out and walk with you. Đây có lẽ là một trong những cái tập vlog mà tụi mình rất là mong chờ để được làm với lại thực hiện. Có lẽ là kể từ khi mà tụi mình biết Thảo Điền lọt top 16 khu phố thú vị nhất thế giới của tạp chí Time Out, họ cũng có list ra những cái địa điểm mà gợi ý để mọi người có thể có một cái ngày hoàn hảo, một cái perfect day ở Thảo Điền. Cho nên là hôm nay thì tụi mình cũng sẽ khám phá Thảo Điền theo những cái địa điểm gợi ý đó. Sau khi ăn sáng xong thì tụi mình đang đi bộ trên con đường Xuân Thủy. Đây là một con đường trung tâm ở khu Thảo Điền và có rất là nhiều nhà hàng, cà phê và những cái brand nổi tiếng đều tụ tập ở cái đường Xuân Thủy này. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Hold on, put me together, take me back. Tịch này là mình không xài nha.
Hồi trưa này thì tụi mình có ghé một cái tiệm bò kho ở trong cái hẻm gần cái tiệm OBJ Off để mà ăn trưa. Thì lúc mà tụi mình bước vào kiểu rất là bất ngờ, bởi vì là bò kho nhưng mà không gian kiểu rất là chỉnh chu. Còn bạn thì bạn thấy đồ ăn đó làm sao? Mình thấy vị bò kho rất là đậm đà, cũng giống món bò kho truyền thống của Việt Nam. Trong cái quán họ có cái option để mà có thể dùng những cái loại mì khác nhau, và trong đó thì có mì ramen, mì udon hoặc là mì soba, cũng khá là lạ, và ăn kèm với trứng ngâm tương nữa. Nó hơi fusion với Nhật á. Giá cũng không quá là cao, cho nên là khi đến làng báo chí thì có thể thử ăn trưa ở đây. Hello mọi người, giờ này Hùng và mình có một thói quen mới là tụi mình sẽ thức dậy sớm và đi bộ vào mỗi buổi sáng. Thói quen này thì bắt đầu cũng đã được khoảng 1 tháng rồi mọi người. Và có 2 thứ mà mình thấy nó thay đổi khi mà tụi mình có một cái thói quen này. Đó là tụi mình bắt đầu một ngày làm việc nó năng suất hơn, tụi mình cảm thấy cơ thể nó sảng khoái hơn, thoải mái hơn. Cái thứ hai là nhờ đi bộ mà tụi mình có thể khám phá ra những cái địa điểm mới, những cái quán cà phê hay quán ăn mới mà trên cái đường đi bộ tụi mình tình cờ phát hiện ra. Giống như hiện tại là tụi mình đang ở làng báo chí, cũng là một cái khu rất là nhiều cây xanh, có nhiều cái quán cà phê cũng như là quán ăn núp hẻm nữa. Thì hy vọng cùng một dịp nào đó tụi mình sẽ giới thiệu những cái quán gọi là hidden cà phê này. Con sóc trên cục điện. Một trong những điểm thú vị mà tụi mình phát hiện ra là cái khu vực làng báo chí. Khi mà đi đến cuối con đường thì mình sẽ đến một cái bờ sông rất là yên bình. Này chắc là sông Sài Gòn mọi người, khá là chill, chỉ nghe tiếng chim hót thôi.
tụi mình sẽ unbox một cái đèn giấy để treo trên trần. Ra là tụi mình lướt Insta thì cũng thấy nhiều bạn trang trí cái này rất là xinh. Tụi mình cũng muốn trang trí cái phòng tụi mình thử. Ta-da! Cái này là cái đèn thả trần, Dây điện với dây chuông, điện, dây điện chui, móc treo. móc treo để tụi mình tính là sẽ treo lên trần. Hết rồi. Chắc là để chăm sóc. Tụi mình mới vừa lắp xong cái đèn. Bây giờ tụi mình sẽ tìm cách để mà treo lên trên cái trần này. Ngay cái ô điện bên đây. Nhắm thẳng hơn. Để đứng tản lên nha. Để đứng tản lên. Rung dữ. Đi ngược lại. Đi ngược lại. Không luôn. Không luôn ở đây. Không đúng. Rồi. Qua. Ra. Lấy một cái cá me đậu phộng.
và tụi mình sẽ vô coi mọi người ơi. Cine được trước. Cái dài quá. Tụi mình mới vừa xem xong phim Flow. Thì lúc mà tụi mình đặt á, thì tụi mình đặt rạp Galaxy, nhưng mà không có ngờ là vô rạp Kids, Cine The Kids. Thì kiểu trước khi vô rạp là nguyên cái khu vui chơi con nít này kia luôn mọi người. Xong rồi vô rạp đó cũng là rạp mà kiểu rạp ghế nằm á. Trời ơi, giống như con nít gì đó. Xong có nguyên cái cầu tuột trong rạp phim luôn. Trời ơi, lần đầu tiên mà tụi mình đi coi phim ở cái rạp vui như vậy. Cũng là một trải nghiệm và đáng nhớ. Về cảm nhận phim Flow thì tụi mình thấy rất là hay. Dù là phim không có lời thoại, chỉ có meme go go thôi, nhưng mà tụi mình vẫn hiểu được cái thông điệp của bộ phim. Đặc biệt tụi mình cũng thích cái animation và cái style thiết kế của bộ phim. Xứng đáng là bộ phim hoạt hình hay nhất trong giải Sky 2025. Từ 75 đến 90 phút khoai cũng gánh nhiều. Cũng đã lâu rồi tụi mình mới quay shopping on. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người một vài món đồ mà tụi mình đã mua trong những ngày vừa qua. Đầu tiên là Amai, một cái local brand chuyên về gốm thủ công. Mình có một cái hướng dẫn để bảo quản gốm như thế nào. Thì đây là gốm thủ công, cho nên là mọi người thấy là cái shape của những cái món đồ nó rất là organic, rất là do kiểu handmade đó mọi người. Và những cái màu sắc của cái gốm này cũng khá là pastel, khá là dễ thương. Thì tụi mình mua là 2 cái tách cà phê như thế này. Rồi sau đó thì tụi mình cũng mua một cái chén nhỏ như thế này để đựng nước chấm. Nhưng mà bạn nhân viên cũng suggest là có thể ăn cái này với hộp vịt lộn. 3 món này tụi mình mua tổng giá là 295. Thì trong gốm Amai ở cuối cửa hàng nó có cái quầy là clearance sale, thì mọi người có thể đến đó để mua được những cái món mà giảm giá. Thật ra là nó cũng không quá khác biệt nhiều nếu mà mọi người nhìn kỹ. Đôi khi nó chỉ có là một cái vệt móng tay nhỏ hay là một cái vệt màu nó bị phai đi thôi. Nhưng mà nhìn tổng quan thì cũng rất là ok luôn mọi người. Cho nên là tụi mình sẽ suggest là mọi người có thể mua cái trong cái khu gian hàng clearance sale ha. Món thứ hai là cái loại trà tụi mình mua ở cái gian hàng hội chợ Zipper. Đây. Thì cái trà này có tên là Cardamom Tea, nó là một loại trà từ Ấn Độ. Thật ra trà Ấn Độ thì tụi mình chỉ có biết mỗi cái masala tea thôi, và được cái bạn chủ gian hàng bạn giới thiệu cái loại cardamom này thì nó nhẹ hơn và nó dễ uống hơn.
uống khá là thơm và ấm bụng. Mọi người có thể thử cái loại trà này nhé. Hôm bữa tụi mình đi Flying Tiger ở bên Park Mall thì cũng có mua hai cái món. Thứ nhất là cái khay đựng đồ này, với cái thứ hai là cái hộp viết. Cái hộp viết này tụi mình mua về xong tụi mình cũng có cái con này, tụi mình chưa biết gắn ở đâu, cho nên là tụi mình gắn vô cái hộp viết này luôn. Cũng xinh ha mọi người. Còn cái khay đựng đồ này thì tụi mình thấy mấy bạn creator nước ngoài cũng hay mua và sử dụng để trang trí nội thất, cho nên là khi mà đi Flying Tiger tụi mình thấy là tụi mình cũng mua về để trang trí nhà cửa luôn. Thì cái này nó sẽ xếp gọn được, cho nên là bây giờ mình sẽ mở ra cho mọi người coi nha. Này, khi mà gắn vô thì nó sẽ thành ra như vậy, cũng khá là gọn, nên là tụi mình cũng sẽ đựng mấy cái đồ linh tinh, ví dụ như là dây sạc này kia để trong đây. Bạn biết nó giống gì không? Giống gì? Giống mấy giỏ đựng trái cây ngoài chợ.